Top 10 bộ phim hay nhất đã làm nên tên tuổi của Lâm Canh Tân. Lâm Canh Tân, sinh năm 1988, được khán giả biết đến từ vai diễn thập tứ A Ca trong phim truyền hình Bộ Bộ Kinh Tâm phát sóng năm 2011. Lâm Canh Tân tốt nghiệp Học viện Hí kịch Thượng Hải, chuyên ngành biểu diễn năm 2007. Trong thời gian học, anh tham gia một số phim ngắn, phim quảng cáo, chương trình truyền hình nhưng chỉ đảm nhận những vai nhỏ. Ngay sau khi tốt nghiệp vào năm 2011, anh chính thức ra mắt công chúng với bộ phim Bộ Bộ Kinh Tâm. Phim của Lâm Canh Tân đóng đã tạo nên một cơn sốt màn ảnh trong suốt thời gian phát sóng. Thành công của bộ phim đã đưa Lâm Canh Tân đến gần hơn với người hâm mộ. Nhờ khả năng diễn xuất đầy nội lực, Lâm Canh Tân từng được xem là một trong tân tứ đại tiểu sinh Trung Quốc năm 2011. Sau khi đã có đòn bẩy từ bộ phim trên, Lâm Canh Tân bắt đầu có tên trong nhiều dự án phim nổi tiếng. Người nổi tiếng TV24 giờ giới thiệu đến bạn 12 bộ phim đáng chú ý của Lâm Canh Tân. 1. Giữ Phượng Hành, 2024, phim cổ trang huyền huyễn Giữ Phượng Hành đánh dấu màn tái hợp của cặp đôi Sở Kiều Truyện Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Đồng thời, sở hữu IP nổi tiếng cùng mức đầu tư khủng nên ít nhiều lý giải tại sao tác phẩm này lại được đông đảo mọt phim quan tâm cuồng nhiệt kể từ khi chưa lên sóng. Phim cổ trang huyền huyễn Giữ Phượng Hành được chuyển thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của nữ tác giả nổi tiếng Cửu Lộ Phi Hương. Cốt truyện lấy bối cảnh thời thượng cổ bí ẩn, lúc bấy giờ thế gian chỉ còn tồn tại duy nhất một vị thần quân là Hành Chỉ, Lâm Canh Tân. 2. Xin gọi tôi là Tổng Giám Đốc, 2022, Xin gọi tôi là Tổng Giám Đốc là bộ phim xoay quanh hai nhân vật Lục Ký Minh, Lâm Canh Tân, một anh chàng giám đốc khó tính và Ninh Mông, Đàm Tùng Vận, một cô gái kiên cường, không ngừng nỗ lực để thực hiện ước mơ trở thành một nhà đầu tư độc lập. Ban đầu, Ninh Mông là thư ký của Lý Ký Minh. Về sau cô đã quyết định nghỉ việc và bắt đầu một chặng đường mới. Hai người từ những ngày đầu luôn bất đồng quan điểm, khắc khẩu với nhau. Sau khi cô có công việc mới thì họ lại trở thành đối tác của nhau. Tuy vẫn luôn đối đầu với nhau nhưng dần dần họ lại nhận ra mình có tình cảm với đối phương. Sau bao nhiêu cố gắng, cuối cùng cô cũng thực hiện được ước mơ của mình và cùng Ký Minh tạo nên một câu chuyện tình yêu đầy ngọt ngào. 3. Nữ hoàng mặc cả của tôi, 2021, Nữ hoàng mặc cả của tôi là bộ phim xoay quanh câu chuyện tình yêu giữa chàng trai Thịnh Chiết Ninh, Lâm Canh Tân, và cô gái Hạ Thiển, Ngô Cẩn Ngôn. Trịnh Chiết Ninh là tổng giám đốc tài ba của tập đoàn Trường Thịnh, còn Hạ Thiển là cô gái bị hủy hôn ngay trong ngày tổ chức đám cưới. Sau khi bị hủy hôn, Hạ Thiển đã tập trung vào sự nghiệp của mình, tự mở công ty kinh doanh dịch vụ mặc cả và hợp tác với công ty của Thịnh Chiết Ninh. Hai người sau một thời gian tiếp xúc đã nảy sinh tình cảm với nhau, trải qua bao nhiêu khó khăn của cuộc sống đã cùng nhau tạo nên một mối tình đầy ngọt ngào. 4. Bạn cùng lớp. Bạn cùng lớp là một bộ phim mang chủ đề về tình cảm của thời thanh xuân. Chuyện phim bắt đầu khi Lâm Nhất, Lâm Canh Tân đóng, nhận được thiệp cưới của Châu Tiểu Chi, Châu Đông Vũ đảm nhận. Cô cũng là mối tình đầu của anh. Lâm Nhất đã hồi tưởng lại quãng thời gian bên cạnh Tiểu Chi. Cả hai đã từng học cùng nhau từ thời trung học cho đến đại học. Họ cũng có một tình yêu tuổi học trò hồn nhiên và trong sáng. Tình yêu ấy có màu sắc rực rỡ của tuổi trẻ và cả những khờ dại, sai lầm. 5. Võ thần Triệu Tử Long Chinese Hero Chao Di Long, 2016, phim của Lâm Canh Tân, Võ thần Triệu Tử Long Chinese Hero Chao Di Long, 2016. Võ thần Triệu Tử Long là bộ phim đình đám của Trung Quốc trong năm 2016. Phim Lâm Canh Tân tham gia đóng chính được xây dựng bối cảnh hoành tráng. Chuyện phim lấy bối cảnh thời kỳ Đông Hán, kể về vị tướng quân trẻ tuổi tài giỏi Triệu Tử Long, Lâm Canh Tân. Triệu Tử Long phò tá chúa công Lưu Bị. Sau khi gặp gỡ hạ hầu Khinh Y, Yuna, cả hai nhanh chóng rơi vào lưới tình. Thế nhưng cô lại có quan hệ họ hàng với Tào Tháo, là tử địch của Lưu Bị. Vì thế tình yêu của Triệu Tử Long bị giằng xé giữa nghĩa khí và tình cảm. Bên cạnh đó, phim còn xoay quanh các trận đánh hào hùng giữa các thế lực triều đình là Đồng Trác, Viên Thiệu, Tào Tháo và Lưu Bị. 6. Thần Kiếm. Đây là bộ phim được truyền thể từ tiểu thuyết Tam Thiếu Gia Đích Kiếm của nhà văn Cổ Long. Nội dung xoay quanh câu chuyện của Tam Thiếu Gia Tạ Hiểu Phong. Anh là một bậc thầy kiếm đạo với những tuyệt kỹ võ công bất khả chiến bại. Tạ Hiểu Phong được mệnh danh là đệ nhất thiên hạ kiếm thuật vào năm 12 tuổi. Sau này, quá mệt mỏi vì giang hồ tương tàn,
Tạ Hiểu Phong sống ẩn giật với cái tên mới là Akash. Mọi người thì đồn đại thần kiếm đã chết. Song song đó, kiếm khách Yến Thập Tam, Hà Nhuận Đông Đóng, vẫn đang tìm thần kiếm để so tài. Khi hay tin Tam thiếu gia đã chết, Yến Thập Tam vô cùng thất vọng. Anh ta liền đi đến một thôn nhỏ rồi tình cờ gặp Akash. Không nhận ra đây là thiên hạ đệ nhất kiếm, Yến Thập Tam đã truyền dạy võ công của mình cho Akash. Sau đó, cả hai vì sự nổi loạn của chốn giang hồ mà một lần nữa phải xuất hiện với những trận quyết đấu. 7. Sở Kiều Truyện. Sở Kiều Truyện là bộ phim của Lâm Canh Tân đóng thành công nhất cho đến nay. Phim do đạo diễn Ngô Cẩm Nguyên thực hiện, với sự tham gia của diễn viên Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, Đậu Kiêu, Lý Thấm. Phim Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đóng chung có đề tài hấp dẫn, cùng dàn diễn viên chất lượng nên đã gây bão khắp châu Á. Chuyện phim xoay quanh cuộc đời Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh thủ vai. Vì loạn lạc, cô trở thành nô lệ trong phủ của Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân. Sự thông minh và tính cách kiên cường của cô đã thu hút Vũ Văn Nguyệt. Cô được Vũ Văn Nguyệt đào tạo nghiêm ngặt. Dần dần, Sở Kiều vươn lên trở thành một nữ tướng và góp công xóa bỏ chính sách nô lệ tàn bạo. Bên cạnh đó, phim cũng khắc họa mối quan hệ tình cảm tay ba của Sở Kiều Vũ Văn Nguyệt và Yến Tuân, Đậu Kiêu, Thế tử Bắc Yến. 8. Tây Du Ký, mối tình ngoại truyện High Journey to the West, The Demon's Child 2017. Đây là tác phẩm dựa trên nguyên tác của tác giả Ngô Thừa Ân, nhưng lại được làm mới theo phong cách vua Hải Châu tinh trì. Nội dung phim tiếp tục xoay quanh hành trình đến Tây Thiên Thỉnh Kinh của 4 thầy trò Đường Tăng, Ngô Diệp Phàm, Tôn Ngộ Không, Lâm Canh Tân, Trừ Bát Giới, Dương Nhất Huy, và Sa Tăng, Ba Đặc Nhĩ. 9. Buổi gặp gỡ đầu tiên, phút chia ly cuối cùng to lớp, 2020. Phim của Lâm Canh Tân đóng là câu chuyện xoay quanh cuộc đời Nghiêm Cẩn, Lâm Canh Tân. Anh là một cựu cảnh sát của đội phòng chống tội phạm ma túy. Bên cạnh anh còn có cộng sự đắc lực là Triệu Đình Huy, Đỗ Thuần, và cô gái xinh đẹp Quý Hiểu Âu, Cái Nguyệt Hy. Cả ba đã cùng nhau giải quyết hàng loạt vụ án hóc búa, triệt phá nhiều nhóm tội phạm nguy hiểm. Đan xen giữa những câu chuyện phá án là vòng xoáy nhân duyên của bộ ba này. 10. Câu chuyện của Hoa Hồng. Nội dung phim Câu chuyện của Hoa Hồng truyền thể dựa trên tiểu thuyết cùng tên của tác giả Diệp Thư, phát hành lần đầu tiên vào năm 1981. Chuyện phim chủ yếu xoay quanh câu chuyện tình cảm khắc cốt ghi tâm của nhân vật nữ chính Hoàng Hoa Hồng với ba người đàn ông là Trang Quốc Đông, Bạc Gia Minh và La Đức Khánh. Hoa Hồng xuất thân gia thế hiển hách, là một bông hoa rực rỡ và đầy mị lực trong mắt tất cả mọi người. Vẫn là một đường chông gai, trải qua những tổn thương, những được và mất, để rồi sau tất cả Hoa Hồng cũng nhận định người có thể đồng hành cùng cô trong suốt quãng đời còn lại.